Alors Queenie, c'est quoi la paronymie en français? Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với channel của mình. Trong video ngày hôm nay thì chúng mình sẽ cùng học với nhau những cặp từ trong tiếng Pháp mà khi nhìn qua thì sẽ khá là giống nhau. Cách phát âm thì cũng na ná nhau nhưng mà nghĩa lại hoàn toàn khác nhau luôn. Bây giờ thì chúng mình còn đợi gì nữa nhở? Cùng bắt đầu với cặp từ đầu tiên nhé. Cặp từ đầu tiên trong video lần này đấy chính là hai động từ. Động từ đầu tiên là aménager, aménager, còn động từ thứ hai đấy chính là emménager, emménager. Mọi người thấy là hai động từ này đọc khá là giống nhau chưa? Nhưng mà nghĩa của chúng thì lại khá là khác nhau. Động từ aménager có nghĩa là sắp xếp, còn động từ emménager thì có nghĩa là chuyển vào một chỗ ở mới. Bây giờ thì chúng mình sẽ cùng đến với hai ví dụ với hai động từ này để mọi người có thể hiểu thêm cách dùng hai động từ này nhé. Ça fait 2 semaines que je cherche des inspirations pour aménager et décorer mon salon. Il y a tellement de choix et je suis un peu perdue. Ça fait 2 semaines que je cherche des inspirations pour aménager et décorer mon salon. Il y a tellement de choix et je suis un peu perdue. Và bây giờ thì sẽ là một ví dụ với động từ emménager. Emménager. En raison de la situation actuelle de l'épidémie, je ne pourrai emménager dans mon nouvel appartement qu'en mars 2021. En raison de la situation actuelle de l'épidémie, je ne pourrai emménager dans mon nouvel appartement qu'en mars 2021. Cặp động từ tiếp theo mà mình muốn chia sẻ với mọi người trong video này đấy chính là mettre à jour, mettre à jour và mettre au jour, mettre au jour. Mọi người thấy không? Chỉ khác nhau có một chút xíu thôi. Bây giờ thì chúng mình sẽ cùng đến với những ví dụ nhé. Instagram vient de sortir quelques nouvelles fonctionnalités. N'oublie pas de mettre à jour l'application dans ton téléphone pour pouvoir en profiter. Instagram vient de sortir quelques nouvelles fonctionnalités. N'oublie pas de mettre à jour l'application dans ton téléphone pour pouvoir en profiter. Và với động từ mettre au jour thì chúng mình sẽ có ví dụ sau. De nombreuses opérations illégales des entreprises ont été mises au jour l'année dernière par les journalistes. De nombreuses opérations illégales des entreprises ont été mises au jour l'année dernière par les journalistes. Cặp từ thứ ba của chúng mình trong video này đạt lên một level cao hơn hẳn luôn. Đấy chính là hai danh từ altitude, altitude và attitude. Attitude chỉ khác nhau còn đúng một chữ thôi. Altitude thì có nghĩa là độ cao, còn attitude thì có nghĩa là thái độ. L'appareil indique que nous allons bientôt atteindre une altitude de 3000 mètres. L'appareil indique que nous allons bientôt atteindre une altitude de 3000 mètres. Nicolas m'a un peu déçu ce matin, j'attendais une attitude plus constructive de sa part. Nicolas m'a un peu déçu ce matin, j'attendais une attitude plus constructive de sa part. Sau đó thì chúng mình sẽ có cặp từ affection, affection và infection. Infection. Affection thì có nghĩa là tình cảm, sự gắn bó của mọi người dành cho một ai đó. Còn infection thì có nghĩa là sự lây nhiễm. Émilie a reçu Pierre avec une affection incroyable. Elle le considère comme sa famille.
Émilie a reçu Pierre avec une affection incroyable. Elle le considère comme sa famille. Và để minh họa cho danh từ infection thì chúng mình sẽ có ví dụ sau. Aucune nouvelle infection n'est signalée aujourd'hui. C'est une très bonne nouvelle pour nous. Aucune nouvelle infection n'est signalée aujourd'hui. C'est une très bonne nouvelle pour nous. Cặp từ thứ 5 trong video này đấy chính là affluence, affluence và influence. Influence. Affluence thì có nghĩa là mật độ tập trung của những người khác nhau ở trong cùng một địa điểm. Còn influence thì có nghĩa là sự ảnh hưởng. Bây giờ thì chúng mình sẽ cùng đến với ví dụ nhé. Avec Nicolas, on était au concert de Ed Sheeran et on n'a jamais vu une telle affluence de monde. Avec Nicolas, on était au concert de Ed Sheeran et on n'a jamais vu une telle affluence de monde. Avant de parler à Pierre en espérant changer son avis, essaie de parler à Émilie. Elle peut parfois avoir une influence considérable sur lui. Avant de parler à Pierre en espérant changer son avis, essaie de parler à Émilie. Elle peut parfois avoir une influence considérable sur lui. Trước khi đến với cặp từ tiếp theo thì nếu như mọi người đã thích video, đừng quên ấn like cho video và subscribe channel của mình ở phía dưới. Và đừng quên ấn cả biểu tượng hình chuông bên cạnh để có thể nhận được thông báo mỗi lần mình up video mới nhé. Cảm ơn mọi người. Chúng mình sẽ có hai từ khá là giống nhau, đấy chính là preposition, preposition và proposition. Proposition. Preposition thì có nghĩa là giới từ, còn proposition thì có nghĩa là lời đề nghị. Une préposition est un mot court, invariable, permettant de relier un élément de la phrase à un autre. Une préposition est un mot court, invariable, permettant de relier un élément de la phrase à un autre. Émilie a accepté la proposition de Nicolas avec enthousiasme. Émilie a accepté la proposition de Nicolas avec enthousiasme. Tiếp theo thì chúng mình sẽ có hai từ, đấy chính là excès, excès và accès, accès. Excès thì có nghĩa là sự dư thừa, còn accès thì có nghĩa là sự truy cập hoặc là lối vào tùy vào hàng ngày sử dụng trong câu. Bây giờ thì chúng mình sẽ cùng đến với hai ví dụ nhé. La situation est devenue compliquée. Pour cette raison, je préfère un excès de précaution afin de minimiser les risques. La situation est devenue compliquée. Pour cette raison, je préfère un excès de précaution afin de minimiser les risques. Après avoir signé cet accord de confidentialité, tu auras accès à l'ensemble des informations liées à ce projet. Après avoir signé cet accord de confidentialité, tu auras accès à l'ensemble des informations liées à ce projet.
Mọi người có tò mò muốn biết xem cặp từ tiếp theo của chúng mình là cặp từ nào không nhở? Thế thì mình sẽ tiết lộ cho mọi người luôn nhé. Đấy chính là cặp từ comptabilité, comptabilité và compatibilité. Compatibilité. Comptabilité thì có nghĩa là kế toán, và ở bên kia chúng mình có compatibilité thì có nghĩa là sự tương đồng, tương thích. Bây giờ thì chúng mình sẽ cùng đến với những ví dụ nhé. Je ne peux malheureusement pas t'aider sur ce sujet. Il faut que tu contactes le service comptabilité. Je ne peux malheureusement pas t'aider sur ce sujet. Il faut que tu contactes le service comptabilité. Quelques modifications ont été apportées afin d'assurer une compatibilité entre le nouvel outil et le système existant. Quelques modifications ont été apportées afin d'assurer une compatibilité entre le nouvel outil et le système existant. Cặp từ thứ 9 trong video này cũng là cặp từ gần cuối rồi, mọi người yên tâm nhé. Đấy chính là hai tính từ éminent, éminent và imminent, imminent. Éminent thì có nghĩa là đặc biệt, xuất chúng, đáng chú ý. Còn imminent thì có nghĩa là có một chuyện gì đó đang xảy ra trong một thời gian rất ngắn thôi. Le professeur que j'ai eu en première année de master est un mathématicien éminent. Le professeur que j'ai eu en première année en master est un mathématicien éminent. T'as pas encore fait ta valise? Je suppose que ton départ n'est pas imminent alors. Tu as pas encore fait ta valise. Je suppose que ton départ n'est pas imminent alors. Và cặp từ cuối cùng trong video này đấy chính là accident, accident và incident. Incident, accident thì có nghĩa là tai nạn, mà incident chỉ khác có một chút xíu thôi thì lại có nghĩa là biến cố hoặc là một sự cố nhỏ nào đó. Bây giờ thì chúng mình sẽ cùng đến với hai ví dụ cuối cùng trong video này nhé. Je suis désolée, je serai en retard. Il y a une dizaine de kilomètres de bouchons devant moi suite à un accident de la route ce matin. Je suis désolée, je serai en retard. Il y a une dizaine de kilomètres de bouchons devant moi suite à un accident de la route ce matin. Si aucun incident n'est détecté, notre nouveau site est prêt pour la mise en ligne demain. Si aucun incident n'est détecté, notre nouveau site est prêt pour la mise en ligne demain. Đấy là tất cả những cặp từ mình muốn chia sẻ với mọi người trong video này. Nếu như mọi người muốn mình làm thêm phần 2 của video thì đừng quên comment ở phía dưới cho mình biết để mình có thể quay thêm cho mọi người nhé. Cảm ơn mọi người rất là nhiều vì đã theo dõi video lần này. Chúng mình sẽ hẹn gặp nhau sớm thôi trong video lần tới trên Aloha Queenie nhé. Bye bye!